Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series trò đến bản chất tồn tại. Tập 7. Hiểu sai 3 điều này, ta khổ cả đời. Trong tập trước, chúng ta đã quán chiếu thức uẩn sự biết phát sinh qua 6 căn. Ta thấy rằng thực không phải là người quan sát thường hằng, mà chỉ sinh khởi khi có đủ điều kiện. Ý niệm về một cái tôi đang biết hóa ra chỉ là một thói quen nhận thức lâu đời. Khi Đức Phật phân tích con người thành ngữ uẩn, mục đích không phải để tạo ra một hệ thống triết học phức tạp, mà để dẫn người tu đến một cái thấy trực tiếp về bản chất của mỗi kinh nghiệm. Và cái thấy ấy được cô đồng trong 3 đặc tượng phổ quát, 3 dấu ấn hiện diện trong tất cả các pháp hữu vi, vô thường, khổ và vô ngã. 3 đặc tượng này không phải là những ý niệm để suy luận, mà là những gì cần được thấy rõ trong chính thân và tâm mình. Khi chưa thấy, chúng là lý thuyết. Khi thấy rồi, chúng trở thành chìa khóa giải thoát. Trước hết là vô thường. Mỗi pháp được tạo thành từ nhân duyên đều sinh rồi diệt. Điều này nghe có vẻ hiển nhiên, nhưng cái vô thường mà Đức Phật nói đến không chỉ là sự thay đổi theo năm tháng, mà là sự sinh diệt diễn ra trong từng sát na. Thân này không đứng yên một giây nào. Nó là một dòng chảy của các tiến trình vật lý luôn biến đổi. Tâm này cũng không đứng yên. Mọi cảm thọ, mọi ý nghĩ, mọi nhận thức đều sinh lên rồi biến mất, nhanh đến mức ta tưởng rằng chúng liên tục và bền vững. Khi không quan sát kỹ, ta thấy một cảm xúc kéo dài. Nhưng khi nhìn sâu, chỉ thấy một chuỗi những khoảnh khắc sinh và diệt, nối tiếp nhau. Khi không chú ý, ta thấy một ý nghĩ tồn tại. Nhưng khi quan sát, chỉ thấy ý nghĩ vừa sinh, thì đã tăng, nhường chỗ cho ý nghĩ khác. Vô thường không phải là điều xảy ra thỉnh thoảng, mà là bản chất của mọi hiện tượng. Từ vô thường, Đức Phật chỉ ra đặc tường thứ hai. Khổ, hay đúng hơn là tính bất toại nguyện. Khổ ở đây không có nghĩa là mọi trải nghiệm đều đau đớn. Có những khoảnh khắc dễ chịu, vui vẻ, an lạc. Nhưng vì tất cả đều vô thường, nên không có trải nghiệm nào có thể mang lại sự thỏa mãn bền vững nếu ta bám chấp vào nó. Khi ta muốn giữ lại cái đáng thay đổi, ta tự đặt mình vào xung đột với thực tại. Chính sự bám chấp vào cái vô thường khiến nó trở thành nguồn khổ. Ta khổ không phải vì cảm thọ sinh diệt, mà vì ta muốn cảm thọ ấy ở lại. Ta khổ không phải vì thân thay đổi, mà vì ta muốn thân này không già, không bệnh, không chết. Khi cái ta nắm giữ không thể đứng yên, sự bất an trở thành điều không thể tránh khỏi. Từ vô thường và khổ, Đức Phật dẫn đến đặc tượng thứ ba, sâu nhất và khó thấy nhất, vô ngã. Nếu thân và tâm luôn sinh diệt, luôn biến đổi, thì không có yếu tố nào trong đó có thể được xem là một cái tôi thường hằng, tự chủ và độc lập. Cái mà ta gọi là tôi chỉ là một sự gán nhãn cho dòng vận hành của ngu uẩn. Vô ngã không có nghĩa là không có gì tồn tại. Nó cũng không phủ nhận kinh nghiệm sống. Nó chỉ phủ nhận ý niệm rằng có một thực thể bất biến đứng sau và sở hữu kinh nghiệm ấy. Có thấy, nhưng không có người thầy. Có nghe, nhưng không có người nghe. Có suy nghĩ, nhưng không có người suy nghĩ, nằm ngoài chính tiến trình suy nghĩ đó. Đức Phật dùng những hình ảnh rất mạnh để minh họa cho điều này. Sắc như bọt nước, nhìn có vẻ chắc, nhưng chạm vào thì tâng. Thọ như bong bóng nước, vừa sinh đã vỡ. Tưởng như ảo ảnh giữa trưa nắng, nhìn tường có nhưng không thể nắm bắt. Hành như thân cây chuối, bóc mãi mà không thấy lõi cung. Thức như trò ảo thuật, tạo ra cảm giác có thật nhưng không có thực thể bên trong. Khi nhìn sâu, không uẩn nào chứa một cái tôi để bám vào. Khi ba đặc tượng này được thấy rõ trong ngu uẩn, sự chấp ngã bắt đầu lung lay. Không phải vì ta cố gắng từ bỏ nó, mà vì không còn cơ sở để duy trì nó. Khi không còn thấy thân và tâm là ta hay của ta, sự bám chấp tự nhiên suy yếu. Và khi bám chấp suy yếu, khổ cũng dần chấm dứt. Theo Đức Phật, giải thoát không phải là trạng thái được tạo ra, mà là kết quả của việc thấy đúng. Khi vô minh tan rã, trí tuệ xuất hiện. Khi trí tuệ xuất hiện, con đường tự do nội tâm mở ra. Ba đặc tường không phải là điểm kết thúc của hành trình,
mà là cánh cửa dẫn đến sự giải thoát khỏi vòng chấp thụ và khổ đau. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi thêm một bước quan trọng. Từ cái thấy về ngu uẩn và 3 đặc tượng quay trở lại câu hỏi rất thực tế. Làm sao để đem tuệ giác này vào đời sống, vào sự thực hành, để tự do nội tâm không chỉ là hiểu biết, mà trở thành kinh nghiệm sống. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.